Dạ xin chào anh chị, dạ, em Lê Minh Thiện nè. Dạ, hiện tại em Thiện đang có mặt ở bên trong tòa căn hộ Melia Nha Trang của dự án VG City Nha Trang nha anh chị. Thì đây là một dự án đang rất hot ở thành phố biển Nha Trang ạ. Vì mức giá căn hộ đây rất là hợp lý, chỉ dao động từ 60 triệu cho 1 mét vuông, full nội thất 5 sao. Dạ, do tập đoàn quản lý khách sạn Melia vận hành ạ. Ờ, Ngay phía sau lưng đây anh chị có thể thấy view toàn cảnh của thành phố biển Nha Trang và view rất là đẹp xuống bên trong dự án anh chị. Đây là có một cái bãi tắm ở phía đối diện của tòa Melia Nha Trang ạ. Còn bên kia đó sẽ là một cái bến du thuyền do công ty VGZ của tập đoàn KDI Holding sẽ về đây vận hành nha anh chị. Dạ. Nếu mà anh chị nào quan tâm căn hộ ở Melia Nha Trang thì hãy liên hệ ngay cho em nha. Bây giờ em sẽ dẫn anh chị đi xem tổng quan của dự án và chi tiết của tòa căn hộ để mình có thể rõ hơn về cái căn hộ Melia Nha Trang ạ. Dạ xin chào anh chị, dạ em Lê Minh Thiện đây ạ. Dạ thì đầu tiên em xin giới thiệu sơ qua về lý lịch của em nha. Thì em sinh sống và làm việc tại thành phố Nha Trang. Hiện tại thì em đang phân phối cho chủ đầu tư dự án VG City Nha Trang tất cả các loại hình bất động sản ở trong dự án này ạ. Hiện tại ở dự án VG City Nha Trang có 3 loại hình sản phẩm chính. Đó là shop house. Shop house là chủ đầu tư để gần như là bán hết rồi nha anh chị. Chỉ còn khoảng 2 căn thôi ạ. Thứ hai là biệt thự biển. Biệt thự biển thì đã ra sổ cho đứng tên khách hàng rồi, ra sổ riêng hoàn công rồi. Và cũng có khoảng 40 chủ nhà đã sở hữu rồi nha anh chị. Còn khoảng 55 căn nữa thôi. Tức là có tổng số 95 căn nhưng mà còn khoảng 55 căn nữa thôi nha anh chị. Và đặc biệt gần đây thì chủ đầu tư có mở bán một tòa căn hộ khách sạn Melia Nha Trang. Dạ. Cái video này thì em sẽ nói về tổng quan của dự án ở giai đoạn 1 và đi vào chi tiết của cái căn hộ Melia Nha Trang để cho anh chị nào có nhu cầu quan tâm thì mình sẽ nắm rõ hơn về cái sản phẩm này nha. Thì đây là toàn cảnh dự án VG City Nha Trang được chia làm 2 giai đoạn nha anh chị. Như anh chị thấy đây là cái trục đường Phạm Văn Đồng nè, và dự án VG City Nha Trang nó nằm trên cái trục chính của cái đường Phạm Văn Đồng. Nó chia làm 2 giai đoạn. Giai đoạn 1 thì nằm bên tay phải của mặt biển đây, rộng 15,6 hecta. Và giai đoạn 2 nằm phía trong thì rộng khoảng 28 hecta. Dạ, tổng quy mô của toàn thể dự án là 43 hecta đó anh chị. Dạ rồi, tiếp theo mình sẽ đi vào cái vị trí của dự án để cho anh chị dễ hình dung hơn. Thì đây là cái vị trí mà em chụp lại trên cái Google Maps. Như anh chị biết ở Nha Trang là quảng trường, đây là cái vị trí ở quảng trường thành phố biển Nha Trang, quảng trường 2 tháng 4 này. Từ quảng trường mình sẽ đi theo cái trục Trần Phú, đi qua cầu Trần Phú tới đường Phạm Văn Đồng. Thì dự án VG City Nha Trang nó nằm ở ngay cái đoạn cuối Phạm Văn Đồng nha anh chị. Cách quảng trường khoảng chưa tới 15 phút di chuyển anh chị à. Dạ, nó đâu khoảng 10 km nhưng mà đường rất là dễ đi, thuận tiện luôn. Mình vừa đi vừa ngắm biển là tới ngay thôi. Rất là dễ hình dung phải không ạ? Nó nằm ở ngay phía bắc thành phố Nha Trang. Tiếp theo, đây lại là cái hình ảnh giai đoạn 2 của dự án VG City Nha Trang sẽ bắt đầu phát triển vào năm 2025 nha anh chị. Ở bên phía tay trái nè, sẽ vào 2025 sẽ bắt đầu phát triển. Và đây là hình ảnh giai đoạn 1 ở bên tay phải của trục đường chính dự án VG City Nha Trang nè. Đây là hình ảnh phối cảnh. Còn như anh chị có thể xem trước, ở đây là hình ảnh thực tế mà em quay lại, chụp hình lại vào tháng 10 2023. Đó là mới đây thôi. Thì như anh chị có thể thấy thì giai đoạn 1 này nó đã gần như là xong rồi anh chị. Chỉ mới khoảng hơn 2 năm thôi. Với tốc độ và tiến độ thần tốc của tổng thầu xây dựng Hyundai INC, một đơn vị về xây dựng hàng đầu của Hàn Quốc thi công, thì nói về tiến độ thì cực kỳ uy tín và chất lượng thì đảm bảo luôn ạ. Anh chị có thể thấy gần như là 80% rồi, chỉ còn một cái khu Big Club và một cái tòa CT11 nữa thôi là xong nha anh chị. Tiếp theo mình sẽ đi vào cái tiện ích của cái giai đoạn 1, cơ bản về cái tiện ích để anh chị nắm sơ qua về những cái tiện ích ở trong đây nó bao gồm những cái gì. Em sẽ nói những cái tiện ích chính thôi nha anh chị.
Thì đầu tiên đây là trục đường Phạm Văn Đồng, mình vào cái cổng dự án VK City Nha Trang. Bên tay phải mình sẽ thấy một cái tòa CT11, và cái tòa này sẽ mở bán vào tháng 2, em xin lỗi, mở bán vào tháng 2 năm 2024, tức là khoảng 3-4 tháng nữa thôi. Và cái tòa này là để ở nha anh chị, với tổng số căn là khoảng gần 1.000 căn. Bên cạnh cái tòa này sẽ có một cái tòa căn hộ khách sạn khác nữa, khác cái tòa Mê Lê Nha Trang nha anh chị. Nó cũng gồm 300 mấy căn luôn, sẽ được mở bán vào cuối năm sau. Dạ rồi, tiếp theo mình đi vào một xíu nữa sẽ là tới khu vực Shop House. Shop House nha anh chị. Ở đây nó có tên là Vega Continental Shopping Plaza. Đó, sẽ có 168 căn shop house kinh doanh 24/7 ở trong cái khu này. Và đây là cái quảng trường của căn shop house này. Thì ở phía ngoài nó có một cái gọi là Big Club. Anh chị có thể thấy cái Big Club này nó giống như cái gì không ạ? Nó giống như một cái đảo cọ ở bên Dubai phải không ạ? Đó. Thì chủ đầu tư VK City Nha Trang sẽ liên kết và thuê một cái đơn vị bên chuyên về giải trí ở bên Dubai về vận hành nha anh chị. Đó, vận hành cái khu Big Club này rất là đẳng cấp luôn ạ. Và đi ra ngoài trục đường chính lại, mình đi tới một xíu sẽ là tới một cái vị trí rất là được nổi tiếng và rất là được nhiều người biết tới ở thời gian qua, đó là nhà hát đó. Nhà hát đó có diện tích là 2.500 m² nha anh chị. Đó, và có sức chứa hơn 500 chỗ ngồi, với tiêu chuẩn 5 sao, có thể tổ chức các sự kiện lễ hội rất là hay ạ. Và điển hình như là vừa rồi là có tổ chức lễ trao giải cánh diều vàng, tất cả các diễn viên nhà liên hoan phim rồi về đây tham dự đó anh chị. Dạ rồi, đi vào bên cạnh của cái nhà hát đó sẽ là có 2 tòa khách sạn. Dạ, một tòa là khách sạn New World, một tòa là khách sạn Mê Lê Nha Trang. Và New World thì chủ đầu tư giữ lại không bán nha anh chị. Và Mê Lê Nha Trang thì chủ đầu tư vừa phân phối vào tháng 7 năm nay thôi, cuối tháng 7 đầu tháng 8. Dạ, lúc đầu thì cũng không dự định bán đâu, nhưng mà vừa có cái chủ trương sẽ cấp sổ đỏ cho những căn hộ Condotel, thì chủ đầu tư muốn chia sẻ cái cơ hội này cho khách hàng, đặc biệt là những khách hàng thích nghỉ dưỡng ở những khu mà đẳng cấp như vậy ạ. Ở trước hai cái tòa này sẽ là một cái tòa main building. Trong cái tòa main building này thì nó có rất là nhiều tiện ích, như là nhà hàng, rồi khu vui chơi trẻ em, rồi hồ bơi, rồi rất nhiều phòng họp, hội nghị, đầy đủ tiện ích ở trong cái tòa nhà chính này anh chị ạ. Rồi đi về bên trong một xíu nữa, nó sẽ là một cái khu gọi là khu đảo tỷ phú nha anh chị. Đó, và được Rain Mela Nha Trang Rain Mela vận hành. Cái khu này có tên là Rain Mela Nha Trang. Dạ. Thì ở đây thì tất nhiên chắc chắn những chủ nhân sở hữu này là phải là tỷ phú và những triệu phú đô la rồi anh chị à. Đó. Hiện tại đã có hơn 40 căn có chủ sở hữu rồi nha anh chị, chỉ còn đâu đó 50 căn nữa thôi. Dạ rồi, đó là ở ngoài biển thì trước mặt các khu mà em vừa nói tới thì nó đều có một cái bãi tắm biển riêng nha anh chị. Ví dụ như anh chị thấy ở khu vực này thì nó có một cái khu vui chơi dưới nước, mình có thể đi cano, dù lượn hay là đi thuyền buồm. Đặc biệt ở ngoài đây nó có thêm một cái tiện ích nữa là bến du thuyền. Hiện tại tập đoàn KD Holding có một công ty Vegasat là chuyên phục vụ cho du thuyền ở Nha Trang, thì tại đang đậu bên Marina, bây giờ sắp tới là sẽ kéo về đây hết nha anh chị. Dạ. Thì ở phía ngoài biển, mặt biển này nó có một cái rất là hay nữa là cái Vạn San Đảo. Đây, công viên Vạn San Đảo có hơn 20 hectare nuôi dưỡng san hô quý hiếm. Anh chị có thể ngắm lặn biển ở dưới đây, và chủ đầu tư hiện tại đang hợp tác cùng với Viện Hải Dương học để phát triển cái khu Vạn San Đảo này lên nha anh chị. Nó rất là hay luôn. Để rồi, đó là cơ bản về những cái tiện ích chính của cái giai đoạn 1 nội khu của dự án VK City Nha Trang. Tiếp theo mình sẽ đi vào cái căn hộ. Cái em muốn giới thiệu ở đây sẽ là cái căn hộ Melia Nha Trang nha anh chị. Dạ, đây là hình ảnh phối cảnh, cái nằm bên tay phải này anh chị. Còn đây là hình ảnh thực tế đã hoàn thiện ở bên ngoài rồi, như anh chị thấy cũng đã hoàn thiện bên ngoài rồi. Ở đây là thông tin của tòa khách sạn Melia Nha Trang.
Vị trí thì nó nằm ở trên đường trục chính của dự án VK City Nha Trang và giáp biển bên cạnh nhà hát đó và khu Ren Melia. Pháp lý thì tất cả những bất động sản nằm sát biển ở nước Việt Nam mình thì chắc chắn là thương mại dịch vụ 50 năm rồi. Và đây là một cái VK City Nha Trang, là em xin nói sơ một xíu nữa là đây là khu phức hợp nghỉ dưỡng, du lịch và văn hóa nghệ thuật đầu tiên và duy nhất ở Nha Trang nha anh chị. Nha Trang đặc biệt không có cái khu nào như vậy đâu, đây là khu duy nhất được cấp phép xây dựng và phát triển với tổng diện tích là 43 hecta, vô cùng đẳng cấp luôn ạ. Thiết kế kiến trúc của cái căn này là FPA. Đây là một công ty kiến trúc rất là nhiều, phải nói là rất nhiều biểu tượng, rất nhiều tòa nhà biểu tượng trên toàn thế giới. Anh chị có thể search trên Google và tìm kiếm Thiết kế concept kiến trúc đó là Ocean Horizon, thiết kế cảnh quan là Interan Design, và xây dựng của tòa này là Hyundai ENC, một công ty về xây dựng hàng đầu của Hàn Quốc. Để mà dẫn kéo được Hyundai ENC về xây dựng thì anh chị phải chứng minh được tiềm lực tài chính, chứng minh được một cái dự án phải nói là đẳng cấp và ký quỹ 100% cho Hyundai ENC nha anh chị, để đảm bảo về tiến độ và chất lượng của công trình. Đó, rất là đặc biệt luôn. Hiện tại ở Việt Nam mình thì chỉ có mới 3 dự án được Hyundai ENC về xây dựng thôi. Đó là Bitexco ở Sài Gòn, GW Mayrod ở Hà Nội và đây là VK City Nha Trang, dự án thứ 3. Tiếp theo đó, đơn vị vận hành cái tòa khách sạn này là công ty Melia Hotel and Resort. Về tập đoàn Melia Hotel International thì nó có rất nhiều công ty với các tiêu chuẩn khác nhau, từ 4 sao, 5 sao và 6 sao. Thì cái công ty Melia Hotel and Resort này đạt tiêu chuẩn 5 sao, quản lý các khách sạn Melia Nha Trang anh chị. Đó, quản lý và vận hành. Và hình thức bàn giao căn hộ ở đây là mình sẽ bàn giao full nội thất rồi, và đạt tiêu chuẩn khách sạn 5 sao quốc tế luôn nha anh chị, rất là đẳng cấp ạ. Về số tầng thì nó có 30 tầng, và trong đó là 10 tầng tiện ích. Đó, 30 tầng mà chủ đầu tư dành tới 10 tầng tiện ích anh chị ạ, và 20 tầng căn hộ. Ở trong 20 tầng căn hộ đó thì nó có 18 căn một tầng, và tổng số căn là 359 căn. Và em xin nhấn mạnh một điều nữa là chỉ có 20 tầng căn hộ thôi nhưng mà nó có tới 10 cái thang máy luôn nha anh chị. Em nói là vô cùng ngạc nhiên luôn. Chủ đầu tư chơi tới 10 thang máy đáp ứng cho 359 căn hộ này. Và rồi về tiến độ thi công thì hiện tại đã phần thô thì đã xong vào tháng 6 năm ngoái, và dự kiến hoàn thiện là quý tư 2024 nha anh chị, và bàn giao cho khách hàng là quý 1 2025. Đó, như anh chị thấy là bên ngoài là đã hoàn thiện rồi, hiện tại đang hoàn thiện ở bên trong và lắp đặt nội thất. Và có một điều nữa là nội thất đây sẽ toàn bộ nhập khẩu từ châu Âu về, nên là cái thời gian hoàn thiện nó khá là lâu anh chị ạ. Vậy rồi tiếp theo mình sẽ đi vào cái mặt bằng từng tầng để anh chị hình dung về cái tiện ích của cái căn hộ này nó gồm có những gì. 10 tầng tiện ích nha anh chị. Thì đây em sẽ đi từ tầng 1. Tầng 1 nó sẽ là cái sảnh đón tiếp khách, lobby lounge. Đây như anh chị có thấy nè, rất là đẳng cấp luôn không ạ? Và tầng 2 sẽ là cái khu làm việc và vận hành của các quản lý ở đây. Những cái nhân viên mà vận hành cái tòa khách sạn này sẽ làm việc ở đây nha anh chị. Ở tầng 3 sẽ là phòng tập gym and yoga và spa. Đó, anh chị nào muốn chăm sóc sức khỏe hay là làm đẹp thì lên tầng 3 này. Ở tầng 4 sẽ là những nhà hàng Ý Casa Noche rộng 2.500m². Ở tầng 5 sẽ là cái phòng meeting room, mình có thể làm những cái sự kiện trao thưởng, hội họp công ty hay là thậm chí là đám cưới ở cái tầng 5 này nha anh chị. Ở tầng 6 sẽ là cái phòng Rainbow Room. Cái phòng Rainbow Room thì nó đẳng cấp hơn, dành cho những cái cuộc đàm phán và trao đổi giữa các đối tác với nhau. Và tầng 6 nó như anh chị thấy này, có tới chiều cao lên tới 10 mét rồi anh chị ạ. Ở tầng 7 sẽ là nhà hàng Việt Nam phục vụ 24/7 luôn, all day dining luôn. Ở tầng 8, đặc biệt tầng 8 đấy nó là có một cái hồ bơi ở trên đây anh chị, hồ bơi vô cực rất là đẹp luôn. Bể bơi dành cho trẻ em, rồi playground, có bể sục luôn nha anh chị, và khu vui chơi dành cho trẻ em nữa. Đó, ở tầng 8 mình có thể vừa dẫn con cái mình lên đi chơi, vừa có thể
thử trải nghiệm một ly cà phê ăn sáng và vừa có thể tắm bơi ở đây luôn ạ. Tầng ở đây nó có thêm một cái tầng 18. Và với tiêu chuẩn của Việt Nam mình á, nếu mà anh chị muốn xây một cái căn hộ khách sạn 5 sao á, thì anh chị phải có một cái tầng gọi là cái tầng lánh nạn. Để có sự cố gì xảy ra thì mình sẽ lên cái tầng đó. Thì nó nằm ở tầng 18 khúc giữa này nha anh chị. Bây giờ chủ đầu tư họ vận dụng làm cái tầng này là cái tầng tiện ích để ngắm cảnh dạo bộ trên không. Đó, ngắm cảnh toàn dự án rất là đẹp luôn chị à. Và trên cùng đây là tầng 30 sẽ là một cái lounge nghe nhạc nhẹ nhẹ chill và một cái nhà hàng ngoài trời. Nếu mà anh chị nào muốn lên đây vào buổi tối ngắm cảnh rất là chill luôn ạ. Dạ rồi, đó là toàn bộ tiện ích của cái tòa khách sạn Mê Lan Nha Trang. Từ tầng 9 lên tới tầng 29 sẽ là căn hộ nha anh chị. Và từ tầng 9 ở đây như anh chị thấy rồi, nó rất là cao. Tại vì 8 tầng này nó để gần gấp đôi căn hộ bình thường, nó là bằng 16 tầng rồi. Tức là tầng 9 nó gần bằng tới tầng 17 của bình thường anh chị. Nên là chắc chắn sẽ không bị chắn view hay là bị mất tầm nhìn gì đâu ạ. Tất cả đều là view biển cực kỳ đẹp. Tiếp theo mình sẽ đi vào một cái sơ đồ căn hộ. Đây là sơ đồ căn hộ của một tầng. Thì từ tầng 9 đến tầng 29 nó sẽ có bố trí như vậy nha anh chị. Tất cả đều như nhau hết. Đây, anh chị thấy nè, M01, dạ, M01 nó sẽ sắp xếp từ M01 tới M18, gồm 18 căn trên một tầng. Diện tích là nhỏ nhất là cái căn M16 là 38m², rồi các diện tích điển hình là 45m², và có căn rộng nhất là 85m². Đó. Và như anh chị có thể thấy đây nè, có tới 10 cái thang máy lần nha anh chị. Đó, phục vụ du khách, phải nói là không có chế độ chờ ở đây đâu nè anh chị ạ. Ấn là thang máy tới liền luôn. Như anh chị có thể thấy nó chia làm 5 hạng phòng: Deluxe, Premium, Junior Suite, Suite và Rain Suite. Và cái giá thuê cho thuê của từng phòng ở đây sẽ theo thứ hạng như vậy nha anh chị. Và ví dụ như trong cái hạng Deluxe thì nó có Deluxe A, Deluxe B, Deluxe C. Deluxe A thì nó cao hơn Deluxe B, còn Deluxe B thì nó cao hơn Deluxe C nha anh chị. Đó. Premium cũng có Premium A và Premium B. Và đặc biệt Deluxe đó thì ở đây nó cho thuê tầm 3,5 triệu cho tới 3,5 triệu một đêm, 3,2 triệu tới 3,5 triệu một đêm. Còn Premium thì khoảng 3,5 triệu tới 4 triệu. Và đặc biệt mắc nhất là Rain Suite đó là tới 5,5 triệu một đêm này nha anh chị. Lát nữa em sẽ cho anh chị xem vào chi tiết những cái bảng giá phòng ở đây. Và tiếp theo mình sẽ đi vào chi tiết ví dụ cụ thể một căn để cho anh chị có thể dễ hình dung hơn về cái sản phẩm này nha. Thì em ở đây em làm ví dụ một căn M1509, tức là cái căn ở vị trí M09 và tầng 15 nha anh chị. Đó, nó nằm ngay vị trí này nè. Đó, có view xuống toàn cảnh biển và toàn khu Tỷ Phú, Đại Tỷ Phú cực kỳ đẹp luôn nhất là về đêm rất là đẹp anh chị. Dạ, thì cái căn M09 này á, nó có diện tích là 49,5m² tim tường và diện tích thông thủy là 45,8m². Đây là cái hình ảnh kiến trúc của cái căn M09 nè. Đầu tiên vào á, thì nó sẽ có một cái tủ đồ ở đây, nhà vệ sinh ở đây, phòng tắm và toilet thì nó rời cách biệt nhau, với cái bồn rửa mặt ở đây. Đi ra ngồi một xíu thì nó có một cái giường dành cho 2 người, giường lớn, một cái ghế dài, một cái bàn tròn, và ra ngồi ban công thì nó có 2 cái ghế, mình có thể vừa uống trà vừa ngắm cảnh ở đây, hay là ăn sáng đây vừa ngắm cảnh rất là đẹp anh chị. Thì đây là cái thiết kế về kiến trúc của nội thất. Em xin lỗi, đây là thiết kế về nội thất của cái căn M09 này. Tất cả nội thất ở trong đây sẽ được bàn giao giống như hình này luôn nha anh chị. Đây là cái hình nội thất bàn giao đây. Dạ, tiếp theo mình sẽ đi vào cái bảng tính giá và chính sách bán hàng của cái căn M1509 này nha anh chị. Căn M1509 có diện tích là 48m², diện tích tim tường đó anh chị với giá niêm yết chưa VAT là 4 tỷ 487 triệu. Thì đầu tiên nó sẽ có 4 cái phương án thanh toán khác nhau. Ví dụ như anh chị nào thanh toán chuẩn đó, theo tiến độ thì mình sẽ được giảm 5%. Nếu mà thanh toán sớm 45% á, thì mình sẽ được giảm 7,5%. Cái phương án thanh toán sớm 70% á, thì được giảm 12%. Và cuối cùng là phương án thanh toán sớm 95% á, thì được chiết khấu 15%. Thì em có tính sẵn ở đây tất cả các phương án với các mức giá như sau. Nếu anh chị nào thanh toán theo tiến độ với căn này á,
thì giá có VAT và phí bảo trì bảo dưỡng luôn, tức là giá nhận sổ luôn đó anh chị. Mình sẽ được là còn 4 tỷ 774 triệu. Nếu mà giờ anh chị nào sử dụng phương án thanh toán sớm 45% á, thì mình giảm còn 4 tỷ 649 triệu. Nếu mà anh chị nào chọn phương án thanh toán sớm 70% thì giá sẽ còn 4 tỷ 423 triệu. Và cuối cùng nếu anh chị nào chọn phương án thanh toán sớm 95% thì sẽ còn 4 tỷ 272 triệu nha anh chị. Thì ở giá ở trên đây chưa bao gồm cái chương trình quà tặng hạnh phúc nhân đôi. Thì mỗi tháng thì mỗi giai đoạn thì nó sẽ có một cái chương trình chiết khấu khác. Ví dụ như cái chương trình hạnh phúc nhân đôi đang được áp dụng vào tháng 11 này á, thì số tuổi của vợ và chồng cộng lại sẽ là số tiền chiết khấu nha anh chị. Ví dụ như vợ 30 tuổi, chồng 40 tuổi thì sẽ được chiết khấu thêm 70 triệu nữa anh chị à. Và maximum là mình được tối đa là chiết khấu 100 triệu cho cái chương trình này nha anh chị. Em sẽ cho anh chị xem sơ qua về cái lịch thanh toán theo tiến độ này. Ví dụ như mức giá tổng giá là 4 tỷ 774 triệu này. Thì đầu tiên mình sẽ đặt cọc là 10%, đặt cọc 200 triệu. Và một tuần sau mình sẽ đóng đủ ký hợp đồng thỏa thuận đặt cọc là 10% là 226 triệu nữa. Tổng là 426 triệu đó anh chị. Rồi mình sau khi 1-2 tháng sau mình sẽ ký hợp đồng mua bán, và lúc đó mình sẽ đóng thêm 10% nữa là lũy kế lên là 20% đó anh chị. Tháng 12 là ký hợp đồng mua bán rồi nha anh chị. Tức là tháng 11 mình ký hợp đồng thỏa thuận và để đến tháng 12 ký hợp đồng mua bán luôn. Hai cái đợt này mình có thể tạm thời bỏ qua anh chị à. Thì ký hợp đồng mua bán mình sẽ đóng đủ 20% và bao gồm VAT luôn. Và sau khi ký hợp đồng mua bán á, thì mình sẽ đóng mỗi tháng 2% là bằng 93 triệu. Tới tháng 3 2025, tức là tới kỳ thứ 14 của đợt ký hợp đồng mua bán này, thì mình sẽ đóng 6%, lũy kế lên là 50% giá trị căn hộ. Thì mình sẽ được nhận bàn giao nhà nha anh chị, và kích hoạt cái chương trình cho thuê chia sẻ doanh thu luôn ạ. Và sau khi nhận nhà mình sẽ đóng túc tắc vào 2 năm tiếp theo, và tới cuối 2026, tức là tháng 12 2026 là sẽ đóng đủ 95%. Khi nào mình đóng đủ 100% thì sẽ được nhận bàn giao sổ đỏ nha anh chị. Thì theo như lộ trình của chủ đầu tư đưa ra thì sau khi nhận bàn giao nhà vào tháng 3 thì đâu đó tới khoảng tháng 9 này thì anh chị đã được sở hữu sổ hồng riêng của cái căn hộ Condotel này rồi nha anh chị. Đó là cái tiến độ thanh toán. Và tiếp theo thì về cái lịch thanh toán này á, em sẽ ưu tiên anh chị 2 phương án để thanh toán, đó là phương án thanh toán 45% và phương án thanh toán sớm 95% anh chị ạ. Dạ, ở đây là cái phương án thanh toán 45%, tổng mức giá là 4 tỷ 649 triệu. Đó thì mình cũng đóng giống như cái đợt thanh toán theo tiến độ thôi. Nhưng mà tới khi nhận nhà thì mình đóng đủ 95% luôn. Và 6 tháng sau mình sẽ đóng tiếp 5% còn lại để nhân sổ nha anh chị. Và cuối cùng nếu mà anh chị nào có cái dòng tiền sẵn đủ để đóng 95% thì mình nên lựa chọn cái phương án đóng sớm 95% này. Ở cái phương án này á, thì đầu tiên mình sẽ chuẩn bị đâu đó khoảng 10% trước, tức là 381 triệu. Và qua tháng 12 mình sẽ ký hợp đồng mua bán và đóng nốt 95% còn lại, tức là khoảng 3 tỷ 680 triệu anh chị à. Đó, ký hợp đồng mua bán luôn. Đó, mình bỏ qua cái bước này nha anh chị. Mình ký cái hợp đồng mua bán ở cái tháng 12 này luôn. Và đợi tới khi nhận nhà thì sau 6 tháng sau khi nhận nhà thì mình sẽ thanh toán nốt 5% còn lại là 209 triệu. Tức là bước đầu mình chỉ đâu đó chuẩn bị khoảng 4 tỷ nha anh chị. Và tiếp theo nữa thì mình sẽ đi vào cái hợp đồng cho thuê. Ở cái hợp đồng cho thuê mình sẽ ký trực tiếp với chủ đầu tư. Thì ở đây nó có 2 phương án. Phương án thứ nhất, chủ đầu tư họ sẽ đưa ra là nhận cam kết thu nhập trong 2 năm đầu tiên với 8% trên năm trên giá hợp đồng nha anh chị. Hoặc nhận trước cam kết 2 năm đầu với chiết khấu 14% trừ về giá bán. Thì em ưu tiên ở đây anh chị nên lựa chọn cái phương án nhận trước 14% trừ vào giá bán luôn, nó sẽ hay hơn. Và từ năm thứ 3 cho tới năm hết cái vòng đời của sản phẩm thì anh chị sẽ được nhận chia sẻ 45% doanh thu phòng. Đó, cái doanh thu phòng ở đây rất là hay anh chị. Doanh thu phòng ở đây nó sẽ không ảnh hưởng tới lợi nhuận, lời hay lỗ của chủ đầu tư và Melia. Tức là ví dụ như một tháng đó anh chị cho thuê được, bên Melia họ báo cáo cho thuê được 1 tỷ đi, hay là 100 triệu đi, thì anh chị sẽ được nhận 45 triệu nha anh chị trong cái tháng đó, không tính tất cả chi phí, không tính, không mình không quan tâm.
mình sẽ nhận đúng doanh thu phòng của Mela họ báo cáo luôn. Đó. Và Mela là Hotel and Resort là một công ty của tập đoàn Mela Hotel International. Đây là đơn vị quản lý vận hành top đầu của châu Âu, nên về báo cáo tài chính và thu nhập lợi nhuận là rất là chuẩn chỉnh nha anh chị. Đó thì và sau 10 năm á, thì anh chị có thể nhận lại nhà, để nếu mà mình thấy bên phía chủ đầu tư và Mela họ làm ăn ổn á, thì mình sẽ tiếp tục ký hợp đồng tiếp 10 năm nữa để giao lại họ cho thuê tiếp. Còn nếu mình thấy không ổn thì mình có thể nhận lại nhà để ở hoặc tự khai thác cho thuê nha anh chị. Đó, tức là vào năm thứ 11. Dạ rồi. Và khi mà anh chị sở hữu sản phẩm căn hộ Mela Nha Trang thì mình sẽ được 20 đêm nghỉ trên một năm. Thì trong đó 10 năm là được 200 đêm nghỉ nha anh chị. Đó. Mình sẽ được tặng trong 10 năm đầu tiên, tức là 200 đêm nghỉ. Và tặng 36 voucher du thuyền Vegas và 36 vé xem sau nhà hát đó. Một voucher du thuyền Vegas thì trị giá khoảng 2 triệu mấy đó anh chị ạ. Còn một vé xem sau nhà hát đó là trị giá khoảng 1 triệu 2. Ngoài ra mình sẽ được tặng thêm một cái phiếu bốc thăm trúng thưởng vào tháng 12. Sẽ bốc thăm vào tháng 12. Tất cả những khách hàng sở hữu căn hộ Mela Nha Trang sẽ được một phiếu bốc thăm. Và có rất nhiều phần quà giá trị. Tổng giải thưởng lên tới 2 tỷ Việt Nam đồng được nha anh chị. Và đặc biệt là có một cái chiếc ô tô gần 1 tỷ đó anh chị à, hơn 1 tỷ ạ. Và tiếp theo em sẽ nói chi tiết hơn về cái chương trình mà doanh thu, nhận doanh thu và chia sẻ doanh thu và theo hợp đồng cho thuê. Thì ở đây đó là cái chương trình mà chủ đầu tư họ đưa ra. Thì có 2 phương án. Nếu mà mình không nhận chiết khấu á, thì 2 năm đầu tiên mình sẽ được nhận 8% trên giá hợp đồng. Nếu mình nhận chiết khấu 2 năm đầu là mình nhận trước doanh thu 2 năm đầu đó, thì mình sẽ được nhận chiết khấu là 14%. Và từ năm thứ 3 trở đi là mình sẽ được nhận 45% doanh thu phòng nha anh chị. Doanh thu phòng ở đây rất là hay là Mela báo cáo doanh thu được bao nhiêu thì anh chị sẽ được nhận 45%, không quan tâm tới chi phí vận hành này kia của chủ đầu tư như thế nào. Nó rất là hay so với nhiều dự án khác. Doanh thu nó hoàn toàn khác với lợi nhuận nha anh chị, rất là an toàn luôn. Và ở đây em cái ví dụ về cái căn M1509 của mình luôn. Đó, ở đây là giá niêm yết 4 tỷ 487 triệu. Và phương tháng thanh toán ở đây em ví dụ là thanh toán sớm 45% nè, với giá cho thuê là 4 triệu cho một đêm và mật độ cho thuê đạt 60% trên một năm. Thì em sẽ tính sẵn một cái bảng chi tiết về thu nhập hàng năm. Thì ở cái phương án mà mình không nhận trước doanh thu á, thì 2 năm đầu tiên mỗi năm mình sẽ nhận 332 triệu. Và từ năm thứ 3 trở đi mình sẽ nhận 394 triệu. Tổng 10 năm mình sẽ được nhận 3 tỷ 817 triệu. Giá trên hợp đồng mình ký với chủ đầu tư là 4 tỷ 1. Nhưng mà tổng giá có VAT phí bảo trì bảo dưỡng luôn là 4 tỷ 6. Thì đâu đó khoảng 10 năm đó là mình gần như là nhận full lại tiền mình đã mua cái căn hộ này rồi nha anh chị. Cộng thêm những cái 200 đêm nghỉ và Vegas và rất nhiều cái tiện ích khác nữa, những cái ưu đãi đặc quyền khi mà anh chị sở hữu cái căn hộ Mela Nha Trang này. Thì ở cái chương trình ở cái mật độ cho thuê em tính ở đây đạt 60% một năm á, thì nó có một cái căn cứ như sau. Trong vòng 2 năm vừa rồi thì Mela công bố 2019, 2020 và 2022 vừa rồi thì Mela công bố mật độ cho thuê đạt 65 tới 70% trên một năm nha anh chị. Nó rất là cao luôn. Thì ở đây em tạm tính cho mình là 60% là mức có thể tin tưởng được vào cái năm thứ 3, ở đây là vào năm 2027 đó anh chị ạ. Tính từ đầu năm 2027 đó. Vì mình nhận nhà vào đầu 2025 thì tới đầu 2027 mình sẽ nhận chia sẻ doanh thu. Còn 2 năm này thì mình nhận 8% trên giấy hợp đồng rồi. Thì chắc chắn vào năm 2027 thì 60% mật độ phòng em tin chắc là khả năng cao sẽ đạt được anh chị à. Còn nếu mà anh chị nào sử dụng cái phương án nhận trước 14% thì nó chỉ khác nhau ở 2 năm đầu tiên thôi. Thì mức giá trên hợp đồng nó sẽ giảm từ 4 tỷ 151 triệu còn 3 tỷ 570 triệu. Và tổng giá VAT giảm còn 3 tỷ 998 triệu. Tổng doanh thu 10 năm mình sẽ được nhận là 3 tỷ 153 triệu. Thì em vẫn ưu tiên chị chọn phương án này nha anh chị. Chọn phương án này nó sẽ hay hơn. Mình nhận trước 14% giá trên hợp đồng luôn. Rồi đây là tổng quan về cái căn M1509 mà em muốn giới thiệu tới anh chị. Anh chị có thể có một cái nhìn tổng quát về cái sản phẩm Mela Nha Trang rồi phải không ạ? Rồi tiếp theo anh sẽ gửi tới anh chị tất cả các căn và hình ảnh giá của tất cả các căn còn lại của tòa Mela Nha Trang trong một tầng. Em sẽ đưa ra những cái giá thấp nhất của từng vị trí để anh chị có thể dễ dàng nhận biết. Ở đây ví dụ như đây là căn M01 này,
có giá 3,3 tỷ. Căn M02 diện tích 44,2 m², giá 3,4 tỷ. Đây là tất cả hình ảnh sơ đồ, thiết kế, nội thất và hình ảnh về nhà mẫu, review của nó luôn nha anh chị. Đó, anh chị có thể ví dụ căn M03 này cũng là 3,4 tỷ. Căn M03A cũng phải 3,4 tỷ. Ba cái căn M02, M03 và M03A thì nó như nhau nha anh chị. M05 là cái căn đẹp nhất dự án này. Căn này sẽ cho thuê đâu đó khoảng 5,5 triệu cho một đêm. Diện tích là 85 m², giá từ 11,1 tỷ, chưa VAT, chưa chiết khấu đó anh chị à. Dạ đây, nó rất là đẹp đúng không ạ? Nếu mà anh chị nào ưng cái căn nào thì hãy liên hệ cho em để em có thể tư vấn chi tiết và gửi những cái video cụ thể chi tiết từng cái căn đó nha anh chị, của cái căn đó. Ví dụ như cái căn M06 này 45 m², giá 4,9 tỷ. Căn này thì cho thuê đâu đó khoảng 4,5 triệu cho một đêm đó anh chị ạ. Căn này view cũng rất là đẹp luôn ạ. Ở căn M06A diện tích 57 m², giá là từ 5,9 tỷ. Căn này thì rộng rãi, thoáng mát. Căn này thì mức giá cho thuê là từ 4,7 triệu cho tới 5 triệu một đêm nha anh chị. Căn M08 nó cũng 57 m² mà giá nó thấp hơn. Căn M06A đó là 5,6 tỷ. Căn này thì mức giá cho thuê là khoảng 4,5 triệu một đêm. Căn M10 thì diện tích 45 m², giá 3,9 tỷ. Từ căn M10 cho tới căn M11, M12, 12A và 12B và M15 thì có giá từ 3,9 cho tới 4 tỷ anh chị à. Các căn này thì có view xuống đảo Tỷ Phú, cái khu villa Ren Mela đó anh chị. Thì mức giá cho thuê ở các căn này thì nó rơi vào đâu đó khoảng 3,2 cho tới 3,5 triệu cho một đêm. 3,2 triệu cho tới 3,5 triệu cho một đêm đó anh chị. Ở đây là cái căn nhỏ nhất, căn M16 diện tích 38 m², giá từ 3,1 tỷ. Căn này thì cho thuê khoảng 3,5 triệu một đêm nha anh chị. Vì cái căn này nó có hai view luôn, một view vào nội khu dự án và một view trực diện biển. Và nó cũng gần như là căn góc nữa anh chị ạ. Cái căn M17 và căn M18 là cái căn view quay vào nội khu của dự án, quay qua đèo Liên Sơn, và nó cũng có một chút view biển nha anh chị. Diện tích 48 m² và giá từ 3,2 tỷ. Dạ rồi, đó là toàn bộ các căn hộ trong một tòa Mê Lan Nha Trang. Dạ, bây giờ em sẽ cho anh chị tham khảo một cái căn hộ mà một cái dự án mà Mê Lan họ đang vận hành với tiêu chuẩn 5 sao. Đây là một tiêu chuẩn tương đương với cái tòa Mê Lan Nha Trang nha anh chị. Thì đây là dự án Mê Lan Hồ Tràm ở Hồ Tràm nha anh chị, với tiêu chuẩn 5 sao luôn. Thì em có chọn một cái căn dành cho 2 người lớn, căn một phòng dành cho 2 người lớn thì có mức giá nè anh chị thấy. Deluxe thì nó có khoảng giá khoảng 3 triệu một đêm. Còn Deluxe hướng ra biển thì có giá khoảng 3,3 triệu cho một đêm. Về thiết kế kiến trúc thì em thấy nó cũng gần như là giống hao với lại cái căn bên Mê Lan đó anh chị ạ. Phòng hướng vườn thì có mức giá khoảng 3,4 triệu cho một đêm. Và đặc biệt phòng Junior thì có mức giá 4 triệu một đêm. Đây là cái phòng đẹp nhất này, 88 m², có giá là 5,1 triệu cho một đêm. Dạ rồi, em xin kết thúc video tại đây. Nếu anh chị nào quan tâm tới dự án căn hộ khách sạn Mê Lan Nha Trang thì liên hệ cho em Thiện với số điện thoại 0913 444 436. Em sẽ gửi đến anh chị những thông tin chi tiết về cái căn hộ này nha. Em xin cảm ơn.